like dự. Một like cho một like một share đi. Con của DC70 vừa lúc đang bị lún nha các bạn. Còn máy kéo đang hỗ trợ để kéo cái máy cắt lên.
con 70 đó, 70 lít đã bị chụp lầy nữa rồi các bạn ơi. Này đẹp trời này đâu cặp máy này bị lúng lầy hoài.